Đây là cặp đôi hoàn hảo trong làng giải trí Hoa ngữ, lại là một ngoại lệ hiếm hoi. Vụ bê bối ly hôn đã củng cố vị thế nữ diễn viên hàng đầu của Triệu Lệ Dĩnh, trong khi Phùng Thiệu Phong gần như biến mất khỏi tầm mắt công chúng. Nhưng ai ngờ 4 năm sau, anh lại bất ngờ trở lại mạnh mẽ, dường như sẵn sàng hoàn toàn bắt kịp Triệu Lệ Dĩnh. Vậy chuyện gì đã xảy ra? Không có sự tỏa sáng của Triệu Lệ Dĩnh, anh đã hoàn toàn trở lại hay chỉ là một sự hồi sinh ngắn ngủi? Một cuộc chia tay cay đắng, như người ta vẫn nói, nghiêu tầm nghiêu, mã tầm mã. Nếu có một bảng xếp hạng những cuộc hôn nhân ít được mong đợi nhất trong ngành giải trí, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chắc chắn sẽ có tên trong danh sách này. Bỏ qua khoảng cách 9 tuổi, chỉ riêng tính cách của họ đã cho thấy họ đến từ hai thế giới hoàn toàn khác biệt. Ngay cả khi ban đầu họ bị thu hút bởi nhau và buộc phải gắn kết số phận của mình, những quan điểm khác nhau không nhất thiết sẽ dẫn đến tình yêu theo thời gian. Vì vậy, dù họ có dành cho nhau bao nhiêu tình cảm, ngay từ đầu, mối quan hệ của họ đã vấp phải sự hoài nghi từ công chúng. Vào ngày 16 tháng 10 năm 2018, đúng sinh nhật lần thứ 31 của Triệu Lệ Dĩnh, cặp đôi bất ngờ tuyên bố kết hôn trên mạng xã hội.